잠깐 기도하겠습니다. Chúng ta cùng cầu nguyện nhé. 주님의 사랑으로 저희들을 구원해 주신 것 참으로 감사드립니다. Chúa cho con thật lòng dâng lời cảm tạ Chúa vì Ngài đã cứu rỗi chúng con bởi ân điển quý báu của Ngài. 지금도 저희들과 함께 해 주셔서 저희들이 가야 될 길을 알려 주시고 또 주목하여 훈계하시는 그 은혜를 감사드립니다. Chúng con cũng dâng lời cảm tạ Chúa về ân điển đó là cho đến ngày nay Ngài vẫn luôn ở cùng với chúng con, dẫn dắt chúng con, đoái xem chúng con và khiển trách và dưỡng dục dạy dỗ chúng con. 주님, 저희들의 연약함을 더욱 주님께 고백하고 주님께 매달리고 기도할 수 있도록 도와주시옵소서. Chúa nguyện xin Chúa ngài giúp đỡ chúng con để chúng con có thể bộc bạch với Chúa hơn nữa về những cái yếu đuối của chúng con và bấu víu thật chặt vào Chúa hơn nữa. 주님, 저희들이 있어야 될 곳이 어디인지 알려주시고 Chúa xin Chúa hãy cho chúng con biết được là nơi chúng con cần phải ở là đâu. 저희들이 해야 되는 일이 무엇인지 또 알려주시기 원합니다. Và chúng con cũng mong muốn rằng Chúa cho chúng con biết được rằng điều chúng con cần phải làm là gì. 또 순종하는 자들을 통해서 주님 역사하심으로 저희들을 순종할 수 있는 사람으로 만들어 주시옵소서. Chúa ơi, bởi vì Chúa làm việc thông qua những người vâng phục nên nguyện xin Chúa hãy khiến chúng con trở nên những con người vâng phục Chúa. 주님, 하노이 지역에 믿음을 지키고 살아가는 우리 그리스도인들 늘 기억해 주시고 축복을 더해 주시기 원합니다. Chúa, chúng con mong muốn rằng Chúa luôn gìn giữ, bảo vệ và ban phước cho những anh chị em đang thực hiện đời sống đức tin ở ngoài Hà Nội và giữ vững đức tin của mình. 또 이 북부 지역에 많은 사람들이 하나님을 알지 못하고 살아가고 있습니다. Chúa, ở khu vực miền Bắc này vẫn còn rất nhiều người chưa biết đến Chúa và đang sống không biết đến Ngài. 복음 전할 부탁을 저에게 하셨는데 저희가 힘을 다해서 그 주님의 사역을 할 수 있도록 도와주시옵소서. Chúa ơi, Chúa đã ủy thác cho chúng con việc truyền giao tin lành. Vậy xin Chúa ngài cũng giúp đỡ chúng con để chúng con có thể mạnh dạn truyền giao tin lành của Chúa đến với nhiều người hơn nữa. 또 오늘 주일입니다. Chúa ơi, ngày hôm nay là ngày của Chúa. 우리 형제자매님들 주일 안에 많은 은혜를 얻고 또 한 주를 살아갈 수 있도록 도와주시옵소서. Xin Chúa ngài giúp đỡ để các anh chị em của chúng con hôm nay khi ở trong Chúa sẽ có thể đón nhận được sức mạnh từ Chúa và tiếp tục sống trong một tuần mới. 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Chúng con thành tâm cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. 아멘. 예, 사도행전 16장을 찾겠습니다. Chúng ta mở sách Công vụ các sứ đồ đoạn 16 ạ. 사도행전 16장입니다. Công vụ các sứ đồ đoạn 16 ạ. 사도행전 16장 Công vụ các sứ đồ đoạn 16 ạ. 네. 12절 Câu 12. 거기서 빌립보에 이르니 이는 마게도냐 지경 첫 성이요 또 로마의 식민지라 이 성에서 수일을 유하다가 안식일에 우리가 기도처가 있는가 하여 문밖 강가에 나가 거기 앉아서 모인 여자들에게 말하더니 두아디라 성의 자주장사로서 하나님을 공경하는 루디아라는 한 여자가 들었는데 주께서 그 마음을 열어 바울의 말을 청종하게 하신지라. Từ nơi đó chúng tôi đến Philip, thành đầu tiên của tỉnh Macedonia thuộc địa Roma. Chúng tôi lưu lại đó vài ngày và ngày Sa-bát chúng tôi ra ngoài cổng thành gần bờ sông là nơi chúng tôi tin rằng người ta họp lại để cầu nguyện. Chúng tôi ngồi xuống và giảng cho các phụ nữ đang tụ họp ở đó. Có một phụ nữ lắng nghe chúng tôi tên là Lydia, quê ở thành Thyatira, chuyên bán vải sắc tía, là người thờ kính Đức Chúa Trời. Chúa mở lòng Lydia khiến bà chú ý đến lời Phaolô nói. 네. 예, 여기 유럽 지역에 이제 복음의 문이 열리는 그런 장면이 사도행전 16장에 기록되어 있습니다. Và cái cảnh tượng khi mà tin lành được mới đầu được truyền bá đến vùng châu Âu đã được ghi chép ở trong sách Công vụ các sứ đồ đoạn 16 này. 마게도냐 지역은 지금의 유럽 지역이고요. Macedonia hiện bây giờ chính là cái khu vực nằm ở vùng châu Âu. 또 빌립보 지역 그리고 데살로니가 또 밑으로는 아가야, 고린도 이렇게 계속 복음이 전해지는
그 지역입니다. là những cái khu vực mà sau đó là Philip, rồi Epheso, rồi 데살로니가, Thessalonica, 아가야, Achaia, 예, 고린도. rồi Corinto nữa. Và những khu tin lành cứ liên tục được truyền giao ở quanh những khu vực đấy ấy. 네, 그렇죠. 원래 사도 바울은 아시아에 복음을 전하려고 했잖아요. Chẳng phải là sứ đồ Phaolô ban đầu là tính truyền giao tin lành ở vùng tiểu Asia hay sao? 네, 그런데 성령께서 그것을 방향을 바꿔주셨습니다. Nhưng mà Đức Thánh Linh đã cản trở và đổi phương hướng của Phaolô ạ. 네, 그래서 지금의 유럽 쪽으로 이제 복음을 전하게 되었는데, Và hiện bấy giờ lúc đó thì Phaolô đã chuyển sang truyền giao tin lành ở châu Âu ạ. 예, 이 과정에서 이 루디아를 만나게 되고, Và trong quá trình đi truyền giao ở đó thì đã gặp một người phụ nữ tên là Lydia. 예, 그 루디아를 통해서 유럽 교회가 시작이 된 겁니다. Và thông qua Lydia thì các hội thánh ở châu Âu đã được hình thành nên. 그래서 이 루디아를 전도하는 과정을 보면은 Vậy nên khi chúng ta nhìn vào trong cái quá trình mà Phaolô truyền giảng cho Lydia 한 지역에 복음이 어떻게 들어가는지를 우리가 알 수 있잖아요. thì chúng ta cũng có thể biết được rằng làm thế nào để tin lành có thể được truyền bá vào trong một khu vực ạ. 또 복음이 어떤 식으로 확장되는지를 볼 수가 있습니다. Và chúng ta cũng có thể biết được rằng tin lành được mở rộng như thế nào. 그래서 바울뿐만 아니라 우리 다 모두는 이제 전도자로 부름을 받았기 때문에 Không phải mỗi sứ đồ Phaolô là người giao giảng tin lành, mà tất cả chúng ta cũng đều được Chúa kêu gọi là người truyền giao tin lành rồi ạ. 예, 그래서 이 사도 바울의 모습을 보고 우리도 그대로 하면은 Vậy nên khi mà nhìn vào hình ảnh của sứ đồ Phaolô và chúng ta làm theo y như vậy 전도할 수 있잖아요. thì 그죠? chúng ta có thể truyền giảng được, đúng không ạ? 어제 다낭에 갔다 왔거든요. Hôm qua thì thầy đã đi Đà Nẵng về ạ. 예, 저희가 전도인들이 한 달에 한 번씩 이제 번갈아 가면서 다낭에 방문하고 있습니다. Và các thầy thì thay phiên nhau đi thăm Đà Nẵng ạ, mỗi một tháng. 네, 어제 몰라요. 예, 지난주에는 제가 방문할 차례여 가지고 다녀왔는데 Tuần trước là đến lượt của thầy nên là thầy đã đi Đà Nẵng ạ. 예. 그 저희 교회에 부라는 형제님이 구원을 받으셨어요. Và ở thánh Sài Gòn thì có một người anh em tên là Vũ nhận được sự cứu rỗi. 지금 1년 구원받은 지 딱 1년 됐는데요. Nhận được sự cứu rỗi thì được 1 năm rồi ạ. 예. 올해 신년 수련회 때 이제 가족들을 이제 전도해야 되겠다. 그렇게 간증을 하시더라고요. Đầu năm mới thì người anh em Vũ có làm chứng rằng năm nay thì người anh em nhất định sẽ truyền giảng cho gia đình của mình. 예. 그리고 이제 구정 때 가정에 그 고향에 방문하면서 수양의 확답을 받고 오셨어요. Rồi đợt tuần vừa rồi thì thầy cùng với người anh em và mấy anh chị em đã về thăm gia đình của người anh em Vũ, và bố mẹ của người anh em có hứa là chắc chắn là sẽ đi tham gia hội tu dưỡng mùa hè năm nay rồi ạ. 예. 그 형제님 고향이 후회거든요. Và quê của người anh em Vũ thì ở Huế. 그래서 비행기표까지 발권을 했더라고요. Thế nên là người anh em đã đặt cả vé máy bay. 예, 그래서 저희가 선교팀을 꾸려서 이제 그 고향의 후예에 또 방문도 하고 Thế là các anh chị em trong hội thánh Sài Gòn thì cũng có lập ra một cái đoàn truyền giáo để cũng đi vào trong Huế thăm gia đình của người anh em Vũ. 또 다낭에 그 부형제님 친구들이 많이 있으니까 Với cả là ở Đà Nẵng thì cũng có nhiều bạn bè của người anh em Vũ ạ. 예, 같이 이렇게 만나서 또 전도도 하는 시간을 가졌습니다. Thế là cũng đã dành thời gian để gặp gỡ bạn bè của người anh em Vũ và truyền giảng ạ. 그러면서 마음이 좀 설레더라고요. Và khi mà cùng tham gia vào cái việc như thế vậy thì tấm lòng của thầy cũng cảm thấy rất là bồi hồi ạ. 그 다낭에도 동양농수산 있잖아요. Ở Đà Nẵng cũng có công ty nông sản Đông Nhang, đúng không ạ? 그 민이라는 직원분도 만나고 왔거든요. Và thầy cũng đã gặp cái người nhân viên ở đấy tên là Minh ạ. 네. 그러니까 베트남 분들을 만나니까 Và khi mà gặp người Việt ở đấy ạ, 전도할 분이 굉장히 많아 보이는 거예요. thì thầy thấy được rằng là có nhiều người để truyền giảng. 그리고 그 지금 형제자매님들 그 다낭에 계신 형제자매님들이 일하고 계신 그 곳에도 베트남 분들이 수십 명이 있고. Với cả là các anh chị em ở Đà Nẵng, nơi mà các anh chị em ở Đà Nẵng đang làm việc á, thì ở nơi đó cũng có mấy chục người Việt ạ. 예. 그러면서 사이공교회 옛날 생각도 많이 났습니다. Vậy nên là thầy cũng nhớ lại nhiều ngày xưa ở thánh Sài Gòn. 예. 예, 그때 이제 베트남 분들, 그러니까 그때는 이제 모임이 제가 처음 왔을 때는 모임이 별로 없었거든요. Bởi vì lúc đầu khi mà thầy qua thánh Sài Gòn thì không có nhiều không có nhiều nhóm họp mấy á. 뭐 이렇게 형제자매님들이 별로 없으니까. Bởi vì cũng không có nhiều anh chị em ạ. 예, 그때는 거의
그 형제자매님들 만나러 다녔죠. Nên là cái thời điểm đó gần như là cứ đi để gặp gỡ các anh chị em thôi ạ. 예, 정진관 목사님 계실 때죠. Lúc mà Mục sư Quang còn ở Việt Nam ấy. 그래서 뭐 시간이 나면은 항상 형제자매들을 만났죠. Nên là mỗi khi mà có thời gian là đi gặp các anh chị em ạ. 예, 그리고 전도할 사람들을 만났죠. Rồi cũng gặp những cái đối tượng mình truyền giảng ạ. 만나서 같이 길거리에서 쌀국수도 먹고, Gặp rồi cũng cùng nhau ăn phở ở bên ven đường ạ. 뭐 카페도 가고, Rồi cũng đi quán cà phê. 예, 그렇게 쭉 전도했던 생각들이 이렇게 나더라고요. Khi mà ở Đà Nẵng nhìn thấy hình ảnh đó thì thầy nhớ lại những cái ký ức ngày xưa ở Sài Gòn. 그때는 이제 형제자매님들을 모으려고 Lúc đó thì để có thể nhóm tập hợp được các anh chị em lại. 예, 그때 이제 태자매님이 교회당에 살았을 때예요. Lúc đấy thì người Châm The sống ở nhà hội thánh. 그러니까 교회당에 계속 사람이 있는 거잖아요. Tức là ở nhà hội thánh thì luôn có người ạ. 그러니까 매일매일 형제자매들 불렀죠, 교회로. Nên là mỗi ngày đều gọi các anh chị em đến nhà hội thánh ạ. 네, 그래서 저녁도 만들어서 먹고, Xong rồi cùng nấu ăn tối với nhau ạ. 네, 그리고 각자 공부하기도 하고, Xong rồi sau đó thì ai có việc học riêng thì ngồi ở hội thánh để học như vậy. 그렇게 했던 기억이 나더라고요. Thầy nhớ lại những cái ký ức đó. 예, 그리고 그때 이렇게 모였던 사람들이 지금은 대부분 봉사하고 있고, Và hầu hết những anh chị em mà đã nhóm họp vào cái thời đó thì hiện tại thì đều đang nắm giữ cái chức phận phục vụ ạ. 아, 그렇게 또 다낭에도 그렇게 또 복음이 전해질 수 있겠구나. 그런 생각이 많이 들었습니다. Nên là khi ở Đà Nẵng thì thầy cũng có suy nghĩ rằng là ở Đà Nẵng cũng giống như vậy, có thể là sẽ truyền giảng được nhiều như thế và mọi người có thể nhóm họp được như vậy. 이 본문이 생각이 나더라고요. Nên là thầy có nhớ đến cái câu kinh thánh gốc này ạ. 그러니까 사실은 이제 전도라는 것은 루디아와 같은 사람을 찾는 거거든요. Vậy nên là cái việc truyền giảng ở đây là mình tìm ra cái người giống như Lydia ạ. 예. 우리가 많은 사람들을 전도하기 원하지만은 Mặc dù chúng ta thì mong muốn truyền giảng được cho nhiều người ạ. 예. 사실 하나님이 보실 때 준비된 사람이 있거든요. Nhưng mà có những cái người mà Đức Chúa Trời đã chuẩn bị sẵn ạ. 마태복음에 보면은 Ở trong sách Ma-thi-ơ ấy ạ, 제자들에게 예수님께서 말씀하시기를 Đức Chúa Giêsu có nói rằng ạ, 너희가 전도하러 한 지역에 가면 khi các con đến cái khu vực mà các con truyền giảng 합당한 사람을 찾아서 거기 예. 유하라고 했습니다. thì hãy kiếm những cái người mà xứng đáng. 그러니까 합당한 사람이 뭐냐면 Người xứng đáng ở đây là gì ạ? 구원받기에 합당한 사람이고 Tức là người xứng đáng để nhận được sự cứu rỗi ạ. 또 일꾼 되기에 합당한 사람을 말하는 거예요. Là nói về cái người mà xứng đáng để trở thành người làm công cho Chúa ạ. 예. 그러니까 한 사람을 찾는 것이 중요한 겁니다. Thế cái việc mà tìm kiếm ra một người là điều quan trọng ạ. 이 모세 한 사람이 Một người là Môi-se này ạ, 이스라엘 200만 명을 인도했잖아요. chẳng phải đã dẫn dắt 2 triệu người Israel hay sao ạ? 예. 그러니까 모세가 얼마나 많은 역할을 했습니까? Và lúc bấy giờ thì Môi-se đã làm biết bao nhiêu vai trò. 예. 성경을 5권이나 쓰고요. Môi-se đã viết những 5 cuốn kinh thánh ạ. 예. 이스라엘 백성을 40년 동안 광야에서 Và 인도했습니다. 하나님께서. Môi-se Đức Chúa Trời đã thông qua Môi-se mà dẫn dắt dân chúng Israel ở trong hoang mạc suốt 40 năm ạ. 하나님의 모세라는 사람을 세운 거거든요. Tức là Đức Chúa Trời đã gây dựng nên một người là Môi-se này ạ. 근데 모세가 나타나기까지 Nhưng mà cho đến khi Môi-se xuất hiện ạ, 예, 누가 있었습니까? thì đã có ai ạ? 갑자기 나타난 게 아닙니다. Không phải là đột nhiên Môi-se xuất hiện đúng không ạ? 그 애굽 땅에는 Ở tại đất Ai Cập ạ, 믿음을 지키고 있었던 산파들이 있었잖아요. chẳng phải đã có những cô đỡ giữ vững đức tin của mình hay sao? 그 산파들은 하나님을 경외하는 사람이라고 나옵니다. Và trong sách Kinh Thánh thì có ghi chép rằng các cô đỡ ở đấy là những người kính sợ Đức Chúa Trời. 그 산파들 때문에 모세가 생명을 구한 거예요. Và nhờ các bà đỡ đó mà Môi-se đã được bảo toàn tính mạng. 예, 아시죠? Mọi người biết điều đó chứ ạ? 그 당시에는 그 이스라엘 남자아이가 태어나면 다 죽여야 됩니다. Và vào cái thời đại đó, hễ là đứa trẻ nam của người Hebrew mà được sinh ra thì đều bị giết chết ạ. 예. 그런데 하나님 앞에서 그 산파들은 믿음대로 했잖아, 믿음대로. Nhưng mà các bà đỡ ấy trước mặt Đức Trời họ đã làm thật đúng như đức tin ạ. 예, 그래서 모세라는 사람이 생명을 유지할 수 있었고, Vậy nên là một người như là Môi-se mới có thể duy trì được tính mạng của mình ạ. 그리고 이스라엘 민족의 지도자가 될 수 있었던 겁니다. Và mới có thể trở thành một người lãnh đạo của Israel ạ. 그죠? Đúng ạ. 뭐 산파들뿐만 아니죠. Và không chỉ mỗi các bà đỡ đâu ạ. 그 모세의 누이 Rồi chị Miriam gái ý. của Môi-se là Miriam ạ.
어머니 요게벳을 유모로 연결시켜 줬잖아요. đã kết nối mẹ ruột của Môi-se là Giô-kê-bết với công chúa để nuôi Môi-se, đúng không ạ? 예. 그래서 그 요게벳 어머니가 모세 어릴 때에 그 모세를 길렀잖아요. Thế là lúc mà Môi-se còn bé thì chính mẹ ruột là Giô-kê-bết này đã nuôi Môi-se. 예. 그 아이들이요 어릴 때가 가장 중요하답니다. Và người ta có nói rằng trẻ con lúc mà còn nhỏ là quan trọng ạ. 예. 그 애착기라고 그래가지고 그 0살부터 이제 3살까지인가요? 그때가 부모의 사랑을 가장 많이 느끼는 때라 그래요. Và người ta có nói rằng cái độ tuổi từ lúc mới sinh ra cho đến 3 tuổi đó thì là cái thời điểm mà đứa trẻ nó cảm nhận được sâu sắc nhất tình yêu của bố mẹ dành cho mình ạ. 예. 그래서 아이들 기저귀 갈아주는 것도 아이들은 그걸 사랑으로 느낀다고 한다고 Và người ta cũng 그러더라고요. có nói rằng chỉ cái việc là bố mẹ thay tã cho con thôi và thì cái đứa con đấy nó cũng cảm nhận được tình yêu thương ạ. 예. 그러니까 그때 부모가 또 혹은 가족들이 그때 아이들에게 사랑을 많이 줘야 됩니다. Vậy nên là những cái lúc cái khoảng thời gian 3 năm đó thì bố mẹ cũng như là gia đình cần phải trao thật nhiều tình yêu thương cho đứa trẻ. 되게 중요한 때거든요. Bởi vì cái thời điểm đó là cái thời điểm rất quan trọng ạ. 그러니까 그 시기를 친엄마랑 그 모세가 지낸 거잖아요. Nhưng mà vào cái khoảng thời gian đó thì mẹ ruột của Môi-se lại đã được ở cùng với Môi-se, đúng không ạ? 그리고 그때 정체성을 알려줬을 겁니다. 모세에게. Và có lẽ lúc đó thì mẹ ruột của Môi-se đã cho Môi-se biết được danh tính thật 예, của mình. 그때 하나님에 대해서 알려줬겠죠. Và chắc là lúc đó thì mẹ của Môi-se cũng đã nói cho Môi-se biết về Đức Chúa Trời. 우리는 유대인이고 Chúng ta là người Do Thái. 하나님의 뜻과 계획에 대해서 그때 알려줬을 겁니다. Và có lẽ lúc đó thì mẹ của Môi-se cũng đã nói cho Môi-se biết về ý muốn và kế hoạch của Đức Chúa Trời là gì ạ. 그래서 이제 모세가 나오는 거거든요. Rồi sau đó mới xuất hiện Môi-se như vậy ạ. 그러니까 이 한 사람이 Một người ạ. 나오는 것이 너무너무 중요한 거예요. Vậy cái việc mà xuất hiện được một người như vậy là điều rất quan trọng ạ. 이 한 사람은 Một người ạ. 한 사람이 아닙니다. Một người nhưng mà không phải là một người ạ. 예. 그 한국의 유명한 철학자가 그런 얘기를 했는데요. Có một nhà triết học nổi tiếng ở bên Hàn thì có nói cái lời này. 사람을 만나는 것은 Việc mà gặp gỡ con người 너무 큰 일이다. là một cái việc rất lớn ạ. 사람 만나는 게 Việc 그 gặp gỡ con người 두려운 일이라고 이야기를 하는데 là một cái điều đáng sợ ạ. 그 사람의 과거와 현재와 미래, Bởi vì cái quá khứ, hiện tại và tương lai của người ấy, 전 인생이 오는 것이기 때문에 그렇다. 그런 이야기를 suốt 했어요. cuộc đời của cái người mà mình gặp gỡ đó nó sẽ đến với mình như vậy. 예, 그 말이 맞잖아요. Cái lời đó là đúng, đúng không ạ? 우리가 이렇게 사람을 만나는 것은 Việc mà chúng ta gặp gỡ con người như thế này 그 사람의 전 인생을 만나는 것과 같잖아요. thì giống như việc là mình đang gặp nguyên cả cuộc đời của người đấy, đúng không ạ? 그래서 이게 엄청난 일입니다. Thế nên đó là một cái điều rất là lớn lao. 교회 안에 한 사람이 들어오는 것도 Kể 마찬가지잖아요. cả cái việc mà một người vào trong hội thánh cũng tương tự như vậy ạ. 예, 루디아가 구원받고 가족들을 전도했습니다. Lydia sau khi nhận được sự cứu rỗi đã truyền giảng cho gia đình của mình ạ. 루디아 이후에 점치는 여종이 구원을 받았고 Và nhờ Lydia mà 사도행전 16장에 보면은 그 빌립보 간수가 구원을 받잖아요. ở trong sách Công vụ của sứ đồ đoạn 16 thì cũng có xuất hiện một viên quan cai ngục ạ, thì đã nhận được sự cứu rỗi, đúng không ạ? 예, Cả 그리고 nhà. 빌립보 간수도 가족들을 또 전도하게 되고 Rồi sau khi mà viên cai ngục này nhận được sự cứu rỗi cũng đã truyền giảng cho người nhà của mình ạ. 그러니까 그 한 사람이 나올 때까지 Thế nên là cho đến khi một người xuất hiện ạ, 예, 믿음을 지키고 준비하는 것이 굉장히 중요한 겁니다. thì cái việc mà những người trước phải giữ vững đức tin của mình rồi chuẩn bị là điều rất quan 예, trọng ạ. 로마서에 보면은 Ở trong sách Roma, 한 사람의 순종치 아니함으로 많은 사람이 죄인이 되었다. bởi sự không vâng phục của một người mà nhiều người đã trở thành tội nhân ạ. 예, 아담의 범죄로 모든 사람이 죄인 됐죠. Bởi sự phạm tội của Adam mà tất cả mọi người đều đã trở thành tội nhân, đúng 또 không? 한 사람의 순종하심으로 많은 사람이 의인이 되었습니다. Nhưng bởi sự vâng phục của một người mà nhiều người đã trở nên công chính ạ. 예수님이 전 인류를 구원하셨잖아요. Chẳng phải Đức Chúa Giêsu đã cứu rỗi cả nhân loại hay sao? 야, 사마리아 여인도 Kể cả người phụ nữ Samaria 구원을 받은 이후에 sau khi nhận được sự cứu rỗi 동네로 가서 외쳤잖아요. thì người phụ nữ Samaria này đã đi vào trong làng và hô hào lên, đúng không 와 보라, ạ? Hãy đến mà xem, 이는 그리스도가 아니냐. người này không phải là Đấng Christ sao? 예.
그 많은 사람들이 또 구원을 받았습니다. Và sau đó thì có nhiều người đã nhận được sự cứu rỗi đúng không ạ? 예, 그래서 이 한 사람 한 사람을 통해서 Vậy nên là thông qua từng người một ạ, 어떤 일이 일어날지 모르는 거예요. thì chúng ta cũng không biết được rằng là những cái việc như thế nào sẽ diễn ra đâu ạ. 예, 우리가 그 한 사람이 돼야 되고 Chúng ta phải trở thành một người đấy ạ. 또 우리는 또 한 사람을 찾는 사람들이 돼야 됩니다. Và chúng ta cũng cần phải trở thành những cái người mà đi tìm kiếm một người ấy nữa ạ. 예, 이 사회공교회 보면은 Ở Thánh Sài Gòn ấy ạ, 예, 몇 번에 이렇게 큰 성장이 있었던 것 같아요. đã có mấy lần được phát triển lớn lên ạ. 예, 그 모든 성장은요 Và mọi sự trưởng thành ấy 다 사람을 통해서 성장한 겁니다. đều thông qua con người mà được trưởng thành ạ. 예, 한 사람이 교회 안에 들어오게 되면서 Khi mà một người đi vào trong hội thánh 그 한 사람을 통해서 thì thông qua một người ấy 주변 사람들이 전도가 되고 thì truyền giảng được cho những người xung quanh ạ. 예, 그 많은 사람들이 교회 안으로 들어옵니다. Rồi nhiều người được vào trong hội thánh ạ. 그게 한 3-4번 있었던 것 같아요. Và 제가 볼 thầy 때. thấy là khoảng 4번. 3-4 lần ạ. 3-4 lần rồi ạ. 그때마다 교회가 Và mỗi lần như thế vậy 늘었어요. thì hội thánh được tăng trưởng như thế ạ. 다 사람을 통해서 하는 겁니다. Tất cả là Chúa đều thực hiện thông qua con người hết ạ. 예. 그래서 우리는 Vậy nên là chúng ta 이 한 사람을 정말 귀하게 생각하고 thực sự phải coi trọng một người này ạ. 예, 그 한 사람이 나올 때까지를 기다려야 됩니다. Và phải chờ đợi cho đến khi một người ấy xuất hiện ạ. 예. 반드시 그 사람은 나오게 돼 있어요. Nhất định là người ấy sẽ xuất hiện ạ. 예, 우리가 찾아야 됩니다. Chúng ta phải tìm ra người ấy ạ. 그래서 이 전도가 참 어려운 것 같아요. Vậy nên là cái công việc truyền giảng thực sự khó ạ. 그 한 사람이 아니기 때문에 Bởi vì người đấy có thể không phải là một người kia 예, 그 한 사람에 연결된 많은 사람들이 있잖아요. mà có nhiều người có cái mối liên kết với một người ấy đúng không ạ? 다낭에도 지금 한 사람을 찾고 있는 겁니다, 사실. Và ở sự thật thì ở Đà Nẵng bây giờ cũng đang tìm ra một người ấy ạ. 자, 여기 12절에 보시면은 Trong câu 12 đây ạ. 거기서 빌립보에 이르니 이는 마게도냐 지경 첫 성이요 또 로마의 식민지라 이 성에서 수의를 유하다가 Từ nơi đó chúng tôi đến Philip, thành đầu tiên của tỉnh Macedonia thuộc địa Roma. Chúng tôi lưu lại đó vài ngày. 이 사도 바울도 하나님의 뜻대로 빌립 그 마게도냐 지역으로 갔지만은 Sứ đồ Phaolô mặc dù cũng đi theo ý muốn của Đức Chúa Trời và xuống Philip ạ, 거기서 바로 전도가 된 것은 아닙니다. nhưng mà không phải là xuống đến đó là truyền giảng được ngay đâu ạ. 여기 13절에 Và trong câu 13, 안식일에 우리가 기도처가 있는가 하여 문 밖 강가에 나가 거기 앉아서 모인 여자들에게 말하더니 vào ngày Sa-bát chúng tôi ra ngoài cổng thành gần bờ sông là nơi chúng tôi tin rằng người ta họp lại để cầu nguyện. 처음에 이제 바울은 기도처 그 회당을 찾았죠. 회당. Ban đầu thì sứ đồ Phaolô đã tìm đến nhà hội ạ. 사도 바울이 이방인의 사도지만 Mặc dù sứ đồ Phaolô là sứ đồ của dân ngoại, 그 유대인들에게도 복음을 전했어요. nhưng mà sứ đồ Phaolô cũng đã truyền ra tin lành cho cả người Do Thái. 그래서 항상 한 지역에 새로운 지역에 가면은 Vậy nên là mỗi khi đến một vùng mới ạ, 일단 회당을 찾습니다. thì Phaolô luôn tìm đến nhà hội trước ạ. 회당은 유대인들이 기도하러 모이는 곳이에요. 말씀을 읽고. Nhà hội là nơi mà những người Do Thái người ta nhóm lại để cầu nguyện và học lời Chúa. 근데 그 회당은요. 유대인, 성인, 남성 10명 이상이 모여야 회당을 만듭니다. Nhưng mà cái nhà hội đó được thành lập khi nào, là khi mà phải có 10 người nam trưởng thành của người Do Thái đó nhóm họp lại thì mới thành nhà hội được ạ. 그러니까 여기에는 유대인들이 별로 없었다는 얘기죠. Thế thì lời này ở đây có nghĩa là không có nhiều người Do Thái lắm ạ. 12절 뒷부분에 보면은 Ở trong 12절 cuối câu 뒷부분에 12 á, 이 성에서 수의를 유하다가 chúng tôi lưu lại đó vài ngày ạ. 하나님 뜻대로 갔지만은 바로 결과가 있었던 것이 아닙니다. Trông có vẻ như là ý muốn của Đức Trời nhưng mà không phải là có kết quả ngay ạ. 아무 일도 없었어요. Đã không có một chuyện gì xảy ra. 수의를 Nên là ở đó vài ngày, 변화 없이 지낸 거예요. ở đó vài ngày mà chưa tiến hành được cái việc gì ạ. 예, 전도를 하려면은 Thế nên là để truyền giảng được ạ, 반드시 이 시간을 지나와야 됩니다. nhất định là phải trải qua cái khoảng thời gian này. 예, 바로 역사가 일어나는 게 아니잖아요. Chứ không phải là công việc của Chúa được thực hiện xảy ra ngay ạ. 예수님도 33년을 이 땅에 사셨어요. Đức Chúa Giêsu cũng đã sống ở trên đất này 33 năm. 예, 물론 그 기간이 다 필요한 기간입니다. Hiển nhiên là khoảng thời gian đó đều là những khoảng thời gian hết ạ. 그런데 그냥 바로 십자가 지시고 하루 만에
올라가실 수도 있잖아요. Tuy nhiên Chúa Giêsu Ngài cũng có thể là trong vòng một ngày Ngài có thể bị đóng đinh treo trên thập tự giá và qua đời luôn, đúng không 근데 ạ? 그렇게 안 하셨잖아요. Nhưng mà Đức Chúa Giêsu đã không làm như vậy. 모세라는 사람도 보세요. Rồi chúng ta cũng hãy nhìn vào một người tên là Môi-se đấy đi ạ. 출애굽까지 Cho đến tận khi xuất ra khỏi Ai Cập ạ, 80년의 인생을 보냈다니까요. thì Môi-se đã sống cuộc đời 80 năm rồi ạ. 네? 왕궁에서 준비하는 40년, 40 năm được chuẩn bị rèn luyện ở trong hoàng cung, 광야에서 준비하는 40년. rồi cũng có 40 năm chuẩn bị ở hoang mạc nữa. 오랜 시간이 지났잖아요. Chẳng phải là Môi-se cũng đã trải qua khoảng thời gian dài như vậy hay sao? 사도 바울도 Sứ đồ Phao-lô cũng vậy. 구원받은 이후에 Sau khi nhận được sự cứu rỗi 바로 사도가 된 게 아닙니다. thì không phải là trở thành sứ đồ luôn ạ. 예. 처음에 아라비아로 갔어요. Ban đầu thì Phao-lô cũng đã đi đến 갈라디아서 찾아볼까요? Chúng ta mở sách Galati được không ạ? 갈라디아서 Sách Galati. 네, 갈라디아서 1장입니다. Galati đoạn 1 ạ. 갈라디아서 1장 Galati đoạn 1 17절입니다. câu 17 ạ. 또 나보다 먼저 사도된 자들을 만나려고 예루살렘으로 가지 아니하고 오직 아라비아로 갔다가 다시 다메섹으로 돌아갔노라. 17절. 갈라디아서 1장 17절. Galati đoạn 1 câu 17 ạ. Tôi cũng không lên Jerusalem để gặp các vị sứ đồ trước tôi, nhưng tôi đi qua miền Ả Rập, sau đó trở lại Đa-mách ạ. 18절에 Và cho câu 18. 그 후 3년 만에 내가 게바를 신방하려고 예루살렘에 올라가서 3 năm sau tôi lên Jerusalem để làm quen với Sê-pha và ở lại với ông 15 ngày. 그러니까 바울도 구원받고 바로 사도된 거 아니죠? Không phải là sau khi nhận được sự cứu rỗi là trở thành sứ đồ ngay ạ. 네, 바로 전도된 게 아닙니다. Rồi cũng không phải là truyền giảng được ngay ạ. 아라비아로 갔습니다. Mà Phao-lô đã đi đến Ả Rập ạ. 물론 아라비아에서 무엇을 했는지는 기록이 없어요. Tuy nhiên thì trong sách Kinh Thánh thì không có ghi chép là ở Ả Rập thì Phao-lô đã làm gì. 그 이후에 Nhưng mà 다메섹으로 갔다가 sau đó Phao-lô đã trở lại 그리고 Đa-mách. 그리고 21절에 Và câu 21 ạ. 그 후에 내가 수리아와 길리기아 지방에 이르렀으나 Sau đó tôi đi qua các miền thuộc Syria và Cilicia. 길리기아는 사도 바울의 고향이죠. 다소라는 지역이 사도 바울의 태어난 곳입니다. Cilicia. 길리기아 Cilicia. 수리아와 길리기아 지방에 이르렀으나 Cilicia là cái vùng quê hương của Phao-lô đúng không ạ? 그렇죠? 그 지역에서 전도한 겁니다. Phao-lô thì đã truyền giảng ở tại đó ạ. 그리고 2장 1절에 Rồi đoạn 2 câu 1. 14년 후에 14 năm sau ạ. 내가 함께 디도를 데리고 다시 예루살렘에 올라가 Tôi lại lên Jerusalem cùng với Barnaba, có đem Tít đi nữa. 예. 9절 Câu 9 ạ. 또 내게 주신 은혜를 알므로 기둥같이 여기는 야고보와 게바와 요한도 나와 바나바에게 교제의 악수를 하였으니 Và khi nhận biết ân điển đã ban cho tôi thì Gia-cơ, Sê-pha và Giăng, những người được tôn là cột trụ, đã trao tay phải giao kết với Barnaba và tôi để chúng tôi đi đến với các dân ngoại. 예, 사도 바울이 사도로서 예루살렘 사도들에게 인정을 받기까지 Cho đến khi mà sứ đồ Phao-lô được các sứ đồ ở tại Jerusalem công nhận là sứ đồ 14년 걸렸잖아요. thì đã mất 14 năm đúng không ạ? 물론 그 안에 뭐 안디옥 교회에서도 바나바와 함께 전도한 그런 일도 Tuy 있었습니다. nhiên trong khoảng thời gian đó thì cũng đã có những cái việc mà Phao-lô cùng với Barnaba đi truyền giảng ở Antioch ạ. 그런데요. Tuy nhiên ạ, 사도 바울이 가는 곳마다 교회가 세워지고 mỗi nơi mà sứ đồ Phao-lô đi đến đều có hội thánh được gây dựng ạ. 또 많은 사람들이 구원을 받기까지는 Và cho đến khi nhiều người nhận được sự cứu rỗi 시간이 오래 걸렸다는 거예요. thì đã mất nhiều thời gian. 바로 역사가 일어난 게 아니에요. Không phải là công việc của Chúa được diễn ra ngay ạ, 오랜 시간이 걸린 거예요. mà đã mất nhiều thời gian ạ. 그러니까 이 전도를 하려면은 어떻게 해야 Vậy nên là 되냐면 để truyền giảng được thì phải làm như thế nào ạ? 그 지루한 시간을 견뎌야 되는 거예요. Thì phải vượt qua được cái khoảng thời gian chán buồn tẻ đấy ạ. 전도가 빨리빨리 안 됩니다. Truyền giảng thì không có diễn ra nhanh đâu ạ. 가족들 전도도 그렇고요. Việc truyền giảng cho gia đình cũng như vậy. 예, 지역 전도도 그렇습니다. Việc truyền giảng
Cho khu vực nào đó cũng như vậy. 그러니까 그 시간들은 아주 답답한 시간들이고 Vậy nên là những cái khoảng thời gian đó là những cái khoảng thời gian cảm thấy rất là bức bối ạ. 인내가 필요한 시간들이거든요. Là bởi vì đó là những khoảng thời gian sự kiên nhẫn ạ. 사도 바울도 이 시간을 지냈습니다. Sứ đồ Phaolô cũng đã trải qua khoảng thời gian ấy ạ. 히브리서 Ta mở sách Hebrew. 히브리서 10장 보시죠. Sách Hebrew đoạn 10 ạ. 히브리서 10장 Sách Hebrew đoạn 10 ạ. 왜요? 36절입니다. Sách Hebrew đoạn 10 câu 36 á. 같이 읽어보실까요? Câu 36 á, chúng ta cùng đọc với nhau nhé. 너희에게 인내가 필요함은 우리가 하나님의 뜻을 행한 후에 약속을 받기 위함이라. 이 약속을 받기 위해서는 Để nhận được lời hứa 인내가 필요하잖아요. thì phải kiên nhẫn ạ. 기다리고 기다려야 돼요. Tức là phải chờ đợi rồi chờ đợi tiếp ạ. 이 믿음이라는 것은 기다리는 겁니다. Thế là đức tin ở đây là gì? Đức tin là chờ đợi đấy ạ. 내가 여호와를 기다리고 기다렸더니 Tôi kiên nhẫn trông đợi Đức Giê-hô-va. 누가 한 말입니까? Đó là lời ai đã nói đấy ạ? 사도 바울 아니 다윗이 한 이야기잖아요. Đó là lời mà David đã nói đúng không ạ? 다윗도 기다린 거예요. 계속 David 기다렸습니다. cũng đã liên tục chờ đợi ạ. 예, 억울한 것도 기다리고 Trong lúc oan ức cũng chờ đợi. 예, 오해도 기다리면 풀리게 돼 있습니다. Dù có bị hiểu lầm đi chăng nữa nhưng mà cứ chờ đợi thì chính cái hiểu lầm đó sẽ được giải quyết ạ. 복음을 전하는 것도 기다려야 되는 거예요. Nên là cái việc truyền giao tin lành chúng ta cũng cần phải chờ đợi ạ. 때가 되면 이루신다고 했습니다. Bởi vì Chúa có nói rằng đến thời điểm sẽ được diễn ra. 하박국도 찾아볼까요? Chúng ta mở sách Habakkuk nha. 하박국 Habakkuk 미가나움 하박국 스바냐 Nahum, Habakkuk rồi Sophoni đấy. 2장 Habakkuk đoạn 2 trang 1064. 하박국 2장 3절입니다. Sách Habakkuk đoạn 2 câu 3. 여기도 같이 읽어보시죠. Chúng ta cũng cùng đọc nhé. 이 묵시는 정한 때가 있나니 그 종말이 속히 이르겠고 결코 거짓되지 아니하리라. 비록 더딜지라도 기다리라. 지체되지 않고 정령 응하리라. 또 하나님의 정한 때가 있거든요. Bởi vì cũng có cái thời điểm Đức Trời đã định đoạt ạ. 이스라엘 백성이 400년 만에 애굽에서 나왔잖아요. Chẳng phải là dân chúng Israel sau 400 năm thì mới ra khỏi Ai Cập hay 그 sao? 하나님의 계획 안에 다 들어가 있는 거예요. Thế nên là trong đó thì đều chứa hết cái kế hoạch của Đức Trời rồi ạ. 네. 왜냐면 그때 그 가나안 땅에 아모리 족속의 죄악이 아직 관영치 않았거든요. 가나안 족속의 죄악이 아직은 이렇게 꽉 차지 않았어요. 심판 때까지. Bởi vì thời đó thì ở tại vùng đất Canaan, những bộ tộc sống ở đất Canaan thì họ chưa đạt đến đầy dẫy tội lỗi, chưa đạt đến cái thời điểm mà để phán xét ạ. 예, 그러니까 이스라엘 백성은 기다려야 되는 거예요. Thế nên là dân chúng 하나님의 Israel 때를. cũng cần Đức Chúa Trời cũng khiến cho dân chúng Israel cần phải chờ đợi, 그래서 chờ đợi cho đến thời điểm của Đức Chúa Trời. 반드시 임한다고 그랬잖아요. Trong này thì có nói là 정령 응하리라. 정령 응하리라. nhanh chóng, nó chắc chắn sẽ đến ạ, không chỉ hoãn ạ. 네. 그래서 그 시간을 인내하는 것이 필요합니다. Thế nên là chúng ta cũng cần cái khoảng thời gian kiên nhẫn ạ. 예, 그존 번연이라는 사람도요. Kể cả một người tên là John Bunyan ạ. 그 철로역정을 썼잖아요. Ông là người đã viết ra cái thiên lộ lịch trình ấy ạ. 철로역정을 감옥에서 썼습니다. Ở trong thiên lộ lịch trình thì cũng đã có nhà tù ạ. 예. 그 철로역정 그 감옥에 12년 동안 있었거든요. Và cũng đã ở trong cái nhà tù ông đã viết cái đó, cái bài đó trong nhà tù lúc ông ấy ở trong tù 12 năm. 예. 그 시간이 얼마나 그 인내가 필요한 시간이에요. Thế trong cái khoảng 12 năm đó thì cần nhiều biết bao nhiêu lòng kiên nhẫn ạ. 예. 그런데 Tuy nhiên ạ, 거기서 엄청난 일을 한 겁니다. tại nơi đó ông đã làm những cái việc rất là lớn lao như vậy. 자, 다시 사도행전 16장 돌아가 보시죠. Tôi mở lại sách Công vụ các sứ đồ đoạn 16 ạ.
사도행전 16장 Công vụ sứ đồ đoạn 16 13절입니다. câu 13. 안식일에 우리가 기도처가 있는가 하여 문 밖 Vâng, 강가에 나가 거기 앉아서 모인 여자들에게 말하더니 Vào ngày Sa-bát chúng tôi ra ngoài cổng thành gần bờ sông là nơi chúng tôi tin rằng người ta họp lại để cầu nguyện. 네. 여기 기도처에 갔습니다. 기도처. Ở đây thì có xuất hiện cái nơi để cầu nguyện ạ. 예. 그러니까 루디아를 만나려면 어떻게 해야 돼요? Thế để gặp được Lydie thì phải làm sao ạ? 기도해야 되는 거예요. Thì phải cầu nguyện đúng không ạ? 기도가 없이는 전도가 될 수가 없습니다. Không có cầu nguyện thì không thể truyền giảng được ạ. 이 전도라는 것은 사람을 통해서 하나님이 하시는 거예요. Cái việc truyền giảng này là Đức Chúa Trời Ngài thực hiện thông qua con người ạ. 그래서 반드시 하나님의 도우심이 필요하거든요. Vậy nên nhất định cần phải có sự giúp đỡ của Đức Chúa Trời ạ. 그러니까 기도하는 사람이 전도할 수 있습니다. Vậy nên người nào cầu nguyện thì mới có thể truyền giảng ạ. 기도는 하나님을 움직이는 거예요. Và việc cầu nguyện sẽ làm di chuyển Đức Chúa Trời ạ. 자주 듣는 표현 중에 그런 표현이 있죠. Và một trong những cái biểu hiện chúng ta hay được nghe thì có cái biểu hiện này đúng không ạ? 기도는 하늘 문을 여는 행위다. Việc cầu nguyện là cái hành vi mở được cửa trời ra. 하늘 문을 열고 하늘에서 내려오는 도움을 받는 열쇠가 기도잖아요. Và chẳng phải cầu nguyện chính là cái chìa khóa mở cái cánh cửa trên trời ra để có thể đón nhận được sự giúp đỡ từ trời xuống hay sao? 그래서 기도를 많이 해야 됩니다. Vậy đây chúng ta cần phải cầu nguyện nhiều ạ. 오순절 모였던 그 마가의 다락방에 모였던 120명의 사람들 초대교회에 Vào thời đại hội thánh đời đầu á, thì có 120 người đã cùng nhau nhóm lại ở trên cái gác xếp của nhà Mác và cầu nguyện đúng không ạ? 거기서 기도했잖아요. Và chẳng phải tại đó họ cũng đã cầu nguyện hay sao? 예, 모여서 하루 종일 기도한 거예요. Họ nhóm lại và cầu nguyện cả ngày, nguyên cả ngày ở đó. 합심 기도를 했다고요. 합심 기도. Đã đồng lòng cầu nguyện đấy ạ. 많은 시간을 기도했습니다. Họ đã cầu nguyện trong cái thời gian dài ạ. 자, 우리도 기도해야 됩니다. Và chúng ta cũng vậy, chúng ta cũng phải cầu nguyện ạ. 그때 루디아를 만날 수가 있습니다. Và khi mà chúng ta cầu nguyện, lúc đó chúng ta mới gặp được người tên là Lydie ạ. 에디오피아 내시하고 Rồi hoạn quan ở Ethiopia đấy ạ. 빌립 집사하고 Với chấp sự Philip ạ. 만났잖아요. Đã gặp nhau rồi đúng không ạ? 누가 연결해 주셨습니까? Ai đã kết nối ạ? 하나님 연결해 주신 거예요. Đức Chúa Trời đã kết nối cho ạ. 고넬료하고 Rồi Cọt Nây ạ. 베드로하고 만났잖아요. Với Phi-e-rơ đã gặp nhau đúng không ạ? 예? 환상을 통해서 Thông qua một người. 그때 Thông qua khải tượng ạ. 각자가 기도하고 있을 때 그 환상을 봤거든요. Lúc đấy thì từng người Cọt Nây và Phi-e-rơ đều đang cầu nguyện thì đã thấy khải tượng ấy ạ. 고넬료도 경건한 사람이었잖아요. 구원을 못 받았지만. Cọt Nây mặc dù chưa nhận được sự cứu rỗi nhưng là một người kính sợ Chúa. 예, 베드로도 정한 시간이 되면은 항상 그 시간에 기도했습니다. Rồi Phi-e-rơ cứ đến cái thời điểm mà đã định ra như vậy thì đều cầu nguyện vào thời điểm ấy ạ. 예, 그 두 사람을 연결해 주신 게 하나님이시잖아요. Và Đức Chúa Trời chính là đấng đã kết nối hai người đó lại với nhau. 사도 바울이 구원받기 전에 Trước khi sứ đồ Pha-lô nhận được sự cứu rỗi ạ, 예, 하나님이 아나니아를 보내셔서 thì Đức Chúa Trời đã sai Anania đi ạ 복음을 전해 주셨잖아요. và truyền giảng đúng không ạ? Truyền 그러니까 giảng 이 cho Pha-lô ạ. 전도는요, 열심만으로 되는 것은 아니잖아요. Vậy nên cái việc truyền giảng này không phải cứ chăm chỉ là đạt được ạ. 인자는 잃어버린 자를 찾아 구원하려 왔다. Con người đã đến để cứu rỗi những người bị lạc lối ạ. 예, 잃어버린 자. Người bị lạc lối ạ. 예, 그 모든 사람이 아닙니다. Người bị lạc mất đó. 예. 물론 이제 Không phải là tất cả. 하나님의 마음은 모든 사람이 구원받는 것을 간절히 원하시죠. Không phải là tất cả mọi người. Nhưng mà mặc dù như vậy nhưng mà tấm lòng của Đức Chúa Trời là Ngài mong muốn tất cả mọi người đều nhận được sự cứu rỗi đúng không ạ? 예. 그런데 찾아 구원한다는 것은 Tuy nhiên cái việc là tìm để cứu rỗi như vậy 합당한 자를 찾아 구원받기에 합당한 자가 있다는 얘기예요. thì lời đó có nghĩa là Đức Chúa Trời Ngài đến để tìm có cái người xứng đáng để nhận được sự cứu rỗi nên là Ngài mới đến để cứu vớt ạ. 데살로니가 후서입니다. Chúng ta mở sách Thessalonica 2. 데살로니가 후서 Thessalonica 2 3장 đoạn 3. 2절입니다. Đoạn 3 câu 2. 또한 우리를 무리하고 악한 사람들에게서 건지옵소서 하라. 믿음은 모든 사람의 것이 아님이라.
Và để chúng tôi được giải thoát khỏi những kẻ xấu xa và gian ác, vì không phải tất cả đều có đức tin. 믿음은요 모든 사람의 것이 아니라고 했습니다. Ở trong Kinh Thánh có nói rằng không phải tất cả đều có đức tin ạ. 구원받을 만한 사람이 있다는 거예요. Lời đó ý muốn nói rằng có những người đáng để nhận được sự cứu rỗi ạ. 히브리서에 보면은 Ở trong sách Hebrew ạ, 너희가 구원에 가깝다라는 표현도 나오죠. cũng có cái biểu hiện nói rằng là các ngươi đã gần với sự cứu rỗi rồi, đúng không ạ? 아직 구원은 못 받았지만 Mặc dù chưa nhận được sự cứu rỗi, 구원에 가까운 사람들. nhưng mà có những người đang gần với sự cứu rỗi rồi ạ. 그 사람을 하나님 연결해 주신다는 거예요. Và Đức Chúa Trời giúp chúng ta kết nối được với những người đấy ạ. 그러니까 이것은 기도 없이는 Vậy nên nếu như không có sự cầu nguyện 될 수가 없는 거죠. thì sẽ không thể nào mà diễn ra được ạ. 기도하는 사람이 전도할 수 있습니다. Người nào đang cầu nguyện thì mới có thể truyền giảng. 기도하는 사람이 루디아를 찾을 수가 있습니다. Người nào đang cầu nguyện mới có thể tìm ra Lydia ạ. 우리 회사에도 루디아가 있을 수 있고 Ở công ty của chúng ta có thể cũng có Lydia đấy ạ. 우리 주변에도 Và những người xung quanh của chúng ta 루디아와 같은 사람이 있을 수도 있어요. có thể là có những người giống như Lydia đấy ạ. 그 사람을 전도하는 사람은 수지 맞는 거죠. 대박이 나는 거죠. Cái người nào mà gặp được cái người giống như Lydia đó rồi truyền giảng được cho cái người giống như Lydia đó thì gọi là trúng số rồi, đúng không ạ? 그렇죠? Đúng không ạ? 안드레가 Rồi anh Rê 자기 형제 베드로를 전도했잖아요. đã truyền giảng cho anh của mình là 베드로가 설교하니까 3,000명 구원받습니다. rồi sau này khi mà Phi-e-rơ giao giảng ạ, thì 3.000 người, 5.000 người nhận được sự cứu rỗi ạ. 그죠? Đúng không ạ? 루디아를 찾은 거예요. 안드레도. Nên là anh Rê cũng đã tìm được một người như Lydia đấy ạ. 자, 그래서 이 골로새서 4장에 보면은 Trong sách Cô-lô-sê đoạn 4, 골로새서 4장에 Cô-lô-sê đoạn 4 ạ. 4장 2절 Cô-lô-sê đoạn 4 câu 2. 기도를 항상 힘쓰고 기도에 감사함으로 깨어 있으라. Hãy thành tâm cầu nguyện, phải tỉnh thức trong lúc cầu nguyện và tạ ơn. 기도에 감사함으로 깨어 있다는 것은 Cái câu mà tỉnh thức trong lúc cầu nguyện và tạ ơn có nghĩa là gì ạ? 하나님이 우리 기도를 들어주시니 Bởi vì Đức Chúa Trời nghe lời cầu nguyện của chúng ta, 감사해야 된다는 뜻이죠. thế nên là phải cảm tạ. Ý nghĩa là như 그래서 vậy. 예수님도 하나님께 기도하면서 Vậy nên là Đức Chúa Giêsu trong lúc cầu nguyện với Đức Chúa Trời, 아버지여 이 기도를 들으심을 감사하나이다 이렇게 기도하셨거든요. Chúa cũng đã cầu nguyện rằng cảm tạ Cha vì Ngài nghe lời cầu nguyện này của con. 하나님 들으시거든요. Bởi vì Đức Chúa Trời nghe cầu nguyện ạ. 그러니까 감사한 거예요. Vậy nên là mới cảm tạ. 3절 Cho cô ba. 또한 우리를 위하여 기도하되 하나님이 전도할 문을 우리에게 열어주사 그리스도의 비밀을 말하게 하시기를 구하라. 내가 이것을 인하여 매임을 당하였노라. Cũng hãy cầu nguyện cho chúng tôi, xin Đức Chúa Trời mở cửa cho chúng tôi giao giảng lời Ngài, công bố sự mầu nhiệm của Đấng Christ. Chính vì sự mầu nhiệm đó mà tôi bị xiềng xích. 전도할 문을 열어주셔야 됩니다. Chúng ta phải mở ra cái cánh cửa để truyền giảng. 하나님께서 열어주시는 거예요. Và cái cánh cửa đó là mở ra cho. 그렇죠? 우리는 đúng ạ. 그것을 기도하는 것이고 Và chúng ta thì là cầu nguyện xin Chúa mở cho cánh cửa ấy. 예. 기도처에서 루디아를 만났습니다. Phaolô đã gặp Lydia ở nơi cầu nguyện ạ. 그리고 그 뒤에는 Và sau đó 이제 그 모인 여인들한테 말했잖아요. và sau đó thì Lydia đã nói với những người phụ nữ đang nhóm ở đó, đúng không ạ? 여기도 나오죠. Đã nói đấy ạ, trong câu 4 ạ. 그리하면 내가 마땅히 할 말로써 이 비밀을 나타내리라. Cũng xin để tôi có thể bày tỏ rõ ràng điều tôi phải nói. 기도만 하고 가만히 있었던 것이 아니고요. Không phải chỉ cầu nguyện rồi chẳng làm gì cả đâu ạ. 말했잖아요. Mà đã nói, đúng không ạ? 예. 두 가지가 다 필요하죠. Cần cả hai cái đó. 그래서 기도 없이 행하는 것은 교만이고 Vậy nên là làm mà không có cầu nguyện thì đó là kiêu ngạo. 기도만 하고 행하지 않는 것은 게으름이다. Rồi mà chỉ cầu nguyện thôi mà không có làm ạ thì đó là lười biếng ạ. 두 가지 다 같이 있어야 됩니다. Cần phải có cả hai ạ. 기도하고 Cầu nguyện 말해야 되는 거예요. rồi phải nói ra. 우리는 하나님이 보시는 합당한 자가 누군지 우리 알 수가 없어요. Chúng ta thì không thể biết được là ai là người mà dưới mắt của Đức Trời thấy người đó là người xứng đáng ạ. 그래서 모든 사람에게 복음을 전하는 거예요. Vậy nên là chúng ta phải truyền ra tin lành cho tất cả mọi người. 그럼 그 중에는 반드시 하나님 택하신 자가 있습니다. Và trong số những người đó chắc chắn là có người mà Đức Trời đã chọn. 진리를 전하는 자와
Người chuyên gia chân lý 진리를 구하는 자를 하나님이 연결해 주셔요. với người đang tìm kiếm chân lý, Đức Chúa Trời sẽ kết nối hai người đó lại với nhau. 어떤 경우에는 Có trường hợp nào đó, 구원은 받았지만은 mặc dù đã nhận được sự cứu rỗi, 전도 안 하는 사람도 있거든요. nhưng mà cũng có những người không truyền giảng. 근데 그 사람에게 하나님 연결해 주시겠어요? Vậy thì Đức Chúa Trời có thể nào mà kết nối cái người xứng đáng kia với cái người đấy được không ạ? 합당한 자를 연결해 주시겠어요? Liệu Đức Chúa Trời có kết nối cái người xứng đáng để nhận được sự cứu rỗi với cái người đang không truyền giảng hay không ạ? 안 해주신다니까요. Không ạ. 만약에 연결했다가 문제되면 어떡할 거야? Giả sử nếu như mà Chúa kết nối cho rồi mà gây ra vấn đề thì sao ạ? 우리도 누군가 이제 전도할 때 Chúng ta vậy khi chúng ta truyền giảng cho ai đó 도움을 누군가에게 요청해서 연결하잖아, 연결. thì thường là chúng ta cũng sẽ mà xin cái sự giúp đỡ của ai đó rồi kết nối cái người đó với cái đối tượng mình muốn truyền 근데 giảng. 아무나 연결합니까? Nhưng mà có phải là mình cứ kết nối bừa với một ai đó không ạ? 도움을 줄 수 있는 사람에게 딱 연결하잖아요. Thường là chúng ta sẽ nhờ cái người anh chị em nào đó mà có thể giúp đỡ được mình trong công tác truyền giảng ấy. 왜냐면 그 잘못 연결하면은 마음에 문제 된다니까요. Bởi vì nếu như mà kết nối nhầm sai thì có thể gây vấn đề trong tấm lòng của đối tượng truyền giảng. 구원받는 길을 망쳐버릴 수도 있어요. Có thể 잘못하면. nếu sơ suất cũng có thể khiến cho cái con đường truyền giảng cho đối tượng ấy Cả bị, 하나- chấm dứt luôn ạ. 하나님은 반드시 진리를 구하고 전하는 사람들을 알고 바르게 연결해 주신다니까요. Vậy nên là Đức Chúa Trời Ngài biết rõ ai là người đang truyền giao chân lý và Ngài kết nối cái người đang truyền giao chân lý đó với cái người đang tìm kiếm chân lý. 그래서 우리가 전도하고 있으면 Vậy nên nếu như mà chúng ta đang truyền giảng 반드시 주님은 연결해 주십니다. thì chắc chắn Chúa sẽ kết nối linh hồn mới cho chúng ta. 보통 우리가 이 교회당 크기와 성도의 수가 비례한다고 그러죠. Thường thì chúng ta hay nói rằng cái độ lớn của hội thánh là phụ thuộc vào số lượng thánh đồ, đúng không ạ? 그렇죠. 여기 대강당이 다 차 보입니다. Hiện tại bây giờ thì thầy đang thấy là cái phòng học lớn này đang đầy rồi ạ. 네? 맞아요. 다 Có 차 đúng 보여. không ạ? 대강당이 넓으면 하나님 더 채워 주신다는 얘기죠. Nếu như mà nhà hội thánh mà rộng hơn nữa thì Đức Chúa Trời sẽ lấp thêm người nữa vào nữa, đúng 근데 không ạ? 한국에는 이제 교회가 성장하면서 그런 경험들을 많이 하셔가지고 Với ở bên hội thánh có nhiều hội thánh khi mà trưởng thành đều có nhiều trường hợp như thế vậy. 예, 그런 간증들을 많이 하시죠. Nên là các anh chị em hay làm chứng nhiều về điều đó. Đúng không ạ? 네. 그 말은 Điều đó có nghĩa là gì ạ? 우리가 준비되는 대로 하나님 사용하신다는 뜻입니다. Đó là chúng ta chuẩn bị đến đâu thì Đức Chúa Trời sẽ sử dụng chúng ta đến đấy ạ. 초대교회에 많은 사람들이 수천 명이 구원을 받을 수 있었던 이유는 Lý do mà hội thánh đời đầu có hàng nghìn người nhận được sự cứu rỗi như thế vậy đó là gì ạ? 그 성도들이 준비가 됐거든요. Đó là bởi vì các thánh đồ đã được chuẩn bị sẵn rồi ạ. 예, 전도 집회 때요. 여기 수천 명 오면 감당이 되겠습니까? Nếu như mà mỗi khi mà tổ chức đợt hội thảo kinh thánh mà hàng nghìn người đến như thế vậy thì chúng ta có thể nào mà được không ạ? 예? 감당 안 되죠. Không gánh vác được, đúng không ạ? 들어올 수도 없고 Cũng không thể nào vào hết đây được ạ. 밥을 할 수도 없고 Rồi cũng không thể nào mà nấu cơm cho họ được. 뭐 상담할 사람도 없고 Rồi cũng không có người để tư vấn ạ. 안 된다니까요. Không được ạ. 그런데 뭐 남미라든지 아프리카라든지 되잖아요. Nhưng mà những cái trường hợp như kiểu là ở châu Phi, 남미 Nam Mỹ và châu Phi thì thực hiện được, đúng không ạ? 예? 수천 명 오잖아요. Hàng nghìn người đến ạ. 다 받을 수 있잖아요. Mọi người đấy đều đón nhận được hết ạ. 봉사자가 다 준비돼 있죠. Đều đã được chuẩn bị sẵn ạ. 장소가 준비돼 있어요. Rồi địa điểm cũng đã được chuẩn bị sẵn. 또 상담인이 가서 상담할 수 있어요. Rồi người tư vấn có thể đến đó để tư vấn ạ. 그러니까 내 입을 넓게 열라 이랬잖아요. Vậy nên là Chúa có nói rằng hãy há to miệng người già 내가 채우리라. thì ta sẽ lấp cho đầy ạ. 우리가 진리를 전하고 있으면 Nếu như chúng ta đang truyền giao chân lý ạ, 그 연결해 주신다니까요. thì Đức Chúa Trời sẽ kết nối người mới cho chúng ta. 그냥 저절로 연결되는 게 아닙니다. Chứ không phải là tự dưng mà được kết nối đâu ạ. 예수님께서 잃어버린 자를 찾으러 왔다 그랬잖아요. 잃어버린 Chẳng 자를 phải Đức Chúa 찾으러. Giêsu đã nói rằng là ta đến để tìm người bị hư mất, đúng không ạ? 뭐 우리 물건 잃어버린 적 있으시죠? Chắc là chúng ta cũng đã từng bị mất đồ nào đó, mất một món đồ hay mất cái đồ đạc nào đó, đúng không ạ? 물건 잃어버리면 그냥 살다 보면 나오겠지 이럽니까? Có phải là khi mà chúng ta bị mất đồ, chúng ta nghĩ rằng là thôi mình cứ sống rồi cứ sống thì kiểu gì cũng tìm ra không ạ? 뭐 그럴 때도 있죠. Hình như cũng có lúc như vậy nhưng mà 그런데 보통은 thường
중요한 물건은 찾습니다. 찾아. Thường khi mà mình mất cái đồ quan trọng á, thì mình sẽ phải đi tìm ngay đúng không ạ? 찾아야지 찾는 거예요. Phải đi tìm thì mới tìm ra được ạ. 그렇잖아요. Chẳng phải vậy hay sao? 예, 잃어버린 한 드라크마를 찾는 여인. Giống như cái người phụ nữ đã cố gắng để tìm ra một cái đồng xu bị đánh mất đúng không ạ? 잃어버린 아들을 찾는 아버지. Rồi cái người cha đi tìm cái người con bị lạc mất ạ. 예. 그러니까 찾으란 얘기예요. 전도는 찾는 거잖아요. Chuyên giảng ở đây là đi tìm đấy ạ. 누가 구원받을 만한 사람인지를 찾아야 됩니다. Chúng ta phải tìm ra cái người nào là người đáng để nhận được sự cứu rỗi ạ. 마귀도 지혜롭게 했잖아요. Chẳng phải ma quỷ nó cũng đã thực hiện một cách khôn ngoan hay sao? 마귀의 목적은 아담을 넘어뜨리는 거예요. Mục đích của ma quỷ là làm vấp ngã Adam ạ. 아담의 약점을 찾으니까 아담의 약점을 찾아보니까 Và khi mà ma quỷ nó tìm cái điểm yếu của Adam 하와거든요. 하와. thì nó đã nhận ra rằng điểm yếu của Adam là Eva. 그러니까 하와를 넘어뜨린 거예요. Vậy nên là nó đã làm vấp ngã Eva trước ạ. 그 우리가 뱀처럼 지혜로우라고 그랬잖아요. Chẳng phải Chúa đã nói rằng chúng ta phải khôn khéo như rắn đúng không ạ? 우리 주변에 누가 가장 그 전도할 수 있는 대상인지 가장 그 좀 만만한 사람 찾아야 됩니다. Thế chúng ta phải nhìn xung quanh của chúng ta xem là có ai là người mà đáng để mình có thể truyền giảng nhất. 그래서 누가 합당한 사람인지 딱 보면은 보이잖아요. Và khi mà chúng ta nhìn xung quanh chúng ta có thể thấy ngay được ai là người xứng đáng mà đúng không ạ? 그 일단 심성이 착해야 되고 Trước hết là cái tâm tình ạ, là 또- phải hiền lành ạ. 심령이 가난해야 되잖아요. Rồi cái tâm linh của người đó phải đang nghèo khó ạ. 이게 전도하다 보면 그런 분들 보이거든요. Khi mà chúng ta đi truyền giảng chúng ta sẽ thấy được cái người đó ạ. 야, 저분은 참 인성이 참 바른 사람이구나. Cái người kia là một người có cái nhân tính rất là đúng đắn. 참 정직한 사람이구나. Là một người thực sự trung thực ạ. 또 진리에 대한 그런 갈망하는 마음이 있구나. Và hóa ra cái người này cũng có cái tấm lòng đang khao khát chân lý. 예, 그런 사람들을 꼭 붙잡아야 되는 거예요. Những cái người như vậy thì chúng ta nhất định phải bám lấy ạ. 찾는 겁니다. 찾아야 돼요. Thì chúng ta phải tìm ra, phải đi tìm ạ. 찾으면 만납니다. Phải tìm thì mới gặp được ạ. 그것이 우리가 전도하고 있는 모습이에요. 찾는다는 것이. Cái việc mà đi tìm ở đây đó chính là hình ảnh chúng ta đang truyền giảng đấy ạ. 예. 우리가 다 전도하고 있으면 Nếu như tất cả chúng ta đều đang truyền giảng 주님이 연결해 주시죠. thì Chúa sẽ kết nối cho ạ. 사도행전 16장 다시 돌아가 Chúng ta 보겠습니다. mở lại sách Công vụ Các Sứ Đồ đoạn 16. 사도행전 Công vụ Các Sứ Đồ 16장 9절입니다. đoạn 16 câu 9 ạ. 밤에 환상이 바울에게 보이니 마게도냐 사람 하나가 서서 그에게 청하여 가로되 마게도냐로 건너와서 우리를 도우라 하거늘. Ban đêm Phaolô thấy một khải tượng, có một người Macedonia đứng trước mặt mình này xin rằng xin ông qua Macedonia cứu giúp chúng tôi. 예. 이 사도 바울이 환상을 보았습니다. Sứ đồ Phaolô đã thấy khải tượng ạ. 예, 하나님 보여주셨죠. Đức Chúa Trời đã cho ông thấy đúng không ạ? 예, 하나님의 뜻으로 받았습니다. Và ông đã đón nhận cái khải tượng ấy là ý muốn của Đức Chúa Trời. 그리고 그 하나님의 뜻에 순종하거든요. Và ông đã vâng phục theo đúng như ý muốn đó của Đức Chúa Trời. 10절입니다. Cho câu 10. 바울이 이 환상을 본 후 우리가 곧 마게도냐로 떠나기를 힘쓰니 이는 하나님이 저 사람들에게 복음을 전하라고 우리를 부르신 줄로 인정함이러라. Khi Phaolô thấy khải tượng đó, lập tức chúng tôi tìm cách qua Macedonia vì kết luận rằng Đức Chúa Trời kêu gọi chúng tôi giao truyền tin lành ở đó. 그러니까 어떤 사람이 루디아를 찾는지 아시겠죠? bây giờ, 발견할 수 있는지. bây giờ thì chúng ta biết được rằng ai là người có thể phát hiện ra được Lydia đúng không ạ? 순종하는 사람을 발견하는 거예요. Người nào vâng phục thì sẽ phát hiện ra được Lydia. 그 사도 바울이 순종하지 않았다면 루디아를 만날 수가 Vậy 없습니다. nên nếu như sứ đồ Phaolô không vâng phục thì không thể nào mà tìm thấy Lydia. 하나님의 말씀이 맞다. 하나님의 뜻이 맞다고 인정이 된다면은 Nếu như mà công thừa nhận được rằng ý muốn của Đức Chúa Trời là đúng ạ. 예, 여기 10절에 보면은 Câu 10. 우리가 곧 마게도냐로 떠나기를 힘쓰니 Thì lập tức chúng tôi tìm cách qua Macedonia. 우리가 곧
즉시죠, 즉시. lập tức đúng không ạ? Ngay lập tức ạ. 그리고 힘써서 순종했다는 거죠. Rồi ở đây có là tìm cách, tức là cố gắng hết sức ạ, để vâng phục đúng không ạ? 그러니까 루디아를 만나는 거예요. Vậy nên là mới gặp được Lydia đấy ạ. 하나님의 뜻대로 살고자 하는 그런 열망이 있거든요. Bởi vì Phaolô có cái tấm lòng khao khát muốn sống theo ý muốn của Chúa. 예, 순종하는 모습이잖아요. Đây chẳng phải là cái hình ảnh vâng phục hay sao? 순종은 즉시하는 것이고, Vâng phục là phải làm ngay ạ. 예, 순종은 적극적으로 하는 겁니다. Và vâng phục ở đây là phải làm một cách tích cực ạ. 하나님의 뜻이라면은 Nếu như đó là ý muốn của Đức Chúa Trời 그것을 가장 중요하게 여기는 사람. thì coi cái ý muốn đấy là quan trọng nhất, cái người như vậy ạ. 그리고 하나님 뜻대로 살기를 갈망하고 힘쓰는 사람. Rồi cái người mà khao khát và cố gắng hết sức ạ để sống theo ý muốn của Đức Chúa Trời ạ, 그 사람이 루디아를 만난다고요. thì người đấy sẽ gặp được Lydia. 예, 9절에 Trong câu 9 ạ. 마게도냐로 건너와서 우리를 도우라 하니까요. Ở trong câu 9 á, có nói rằng xin hông qua Macedonia cứu giúp chúng tôi. 예, 가잖아요. Thì Phaolô đã đi rồi đúng không ạ? 사도 바울 마음속에 어떤 마음이 있어요? Trong tấm lòng của sứ đồ Phaolô thì có tấm lòng gì ạ? 불쌍히 여기는 마음. Tấm lòng là thương xót người khác ạ. 그 도와주고 싶은 마음. Tấm lòng muốn giúp đỡ những người ấy ạ. 네. 그 마음이 있어야 돼요. Phải có cái tấm lòng như thế ạ. 우리가 전도하는 거는 Việc mà chúng ta truyền giảng ạ, 도와주는 거잖아요. là giúp đỡ mà đúng không ạ? 우리도 불쌍히 여김을 받아서 구원을 받았습니다. Chính chúng ta cũng bởi vì được thương xót mà đã nhận được sự cứu rỗi ạ. 예수님께서 Đức Chúa Giêsu ạ. 우리를 불쌍히 여기셨기 때문에 우리가 구원받은 거예요. Bởi vì Đức Chúa Giêsu đã thương xót chúng ta nên chúng ta mới được sự cứu rỗi ạ. 그러니까 우리가 구원받은 이유는 딱 한 가지예요. Thế cái lý do mà chúng ta nhận được sự cứu rỗi chỉ có một lý do duy nhất thôi ạ. 주님이 나를 불쌍히 여기셨기 Đó là 때문에. bởi vì Chúa đã thương xót để chúng ta. 그 사람들을 불쌍히 여길 수 있는 사람, Vậy nên người nào mà thấy thương xót cho người khác 그 사람 다른 사람을 돕기 원하거든요. thì người đó có cái tấm lòng muốn giúp đỡ người khác ạ. 그러니까 돕지 않는 사람은 전도하기 어려워요. Có cái người mà không giúp đỡ người khác thì không thể nào mà truyền giảng được ạ. 다른 khó mà truyền giảng được ạ. 사람에 별로 관심 없는 사람은 전도 안 합니다. Những người nào mà không quan tâm đến những người xung quanh ạ thì không truyền giảng ạ. 내가 살기도 바쁜데 Mình đang sống đời sống riêng của mình còn đang bận rộn như vậy 다른 사람까지 생각할 여유가 thì 없습니다. không có cái thời gian rảnh để mà suy nghĩ đến người khác hay nghĩ cho người khác. 그런데 우리는 도와주는 사람 돼야 되거든요. Nhưng mà chúng ta phải trở thành những người biết giúp đỡ người khác ạ. 로마서 15장에 보면은 Ở trong sách Roma đoạn 15 ấy ạ. 우리 강한 자들이 마땅히 약한 자들의 연약함을 감당할 것이다. Thì có cái câu Kinh Thánh nói rằng là chúng ta là những người mạnh phải gánh vác những khiếm khuyết của những người yếu ạ. 너희 강한 자들이. Anh em là những người mạnh ạ. 그 도움이란 거는 도울 힘이 있어야 돕잖아요. Vậy nên là để giúp đỡ được thì phải có sức thì mới có thể giúp đỡ được đúng không ạ? 그리스도인처럼 강한 사람은 어디 있습니까? Làm gì có ai mạnh như Cơ đốc nhân ạ? 하나님하고 같이 있는데요. Cơ đốc nhân là có Đức Chúa Trời ở cùng mà. 약한 게 아닙니다. Nên là cơ đốc nhân không phải là kẻ yếu ạ. 이 세상에서 가장 강한 사람들이 그리스도인. Người mạnh nhất ở trên thế giới này chính là cơ đốc nhân đấy ạ. 우리는 도와줄 수 있는 사람이에요. Vậy nên chúng ta là những người có thể giúp đỡ được những người khác ạ. 산 자가 죽은 자를 돕는 거예요. Người sống thì giúp đỡ người chết ạ, kẻ chết ạ. 죽은 자가 산 자를 도울 수가 Chứ 없습니다. kẻ chết thì không thể giúp đỡ người sống được ạ. 우리는 산 자거든요. Mà chúng ta là người sống ạ. 산 개가 Một con chó sống 죽은 사자보다 낫다 그러죠? thì hơn con sư tử chết đúng không ạ? 이 세상에 사자 같은 사람들이 많아요. Ở trên thế giới này thì có nhiều người giống như sư tử ạ. 힘 있는 사람 많다고요. Tức là có nhiều người có sức mạnh ạ. 그런데 죽은 사람이에요. Nhưng mà họ là những kẻ chết ạ. 하나님 보실 때는 Dưới cái mắt, dưới cái nhìn của Đức Chúa Trời ạ. 영이 죽었잖아요. 영혼이 죽어 있잖아요. Bởi vì linh hồn của họ đang chết mà đúng không ạ? 우리 중에 문벌 없는 자가 많이 있습니다. 연약한 자가 많이 있습니다. Ở trong 그리스도인 중에. trong số các cơ đốc nhân chúng ta thì có nhiều người yếu ớt ạ. 그런데 산자예요, 산자. Nhưng mà dù vậy chúng ta vẫn là người sống ạ. 살아 있어요. Chúng ta đang sống ạ. 영혼이 살아 있잖아요. Linh hồn chúng ta đã được sống lại. 하나님하고 연결돼 있잖아요. Cho phải chúng ta được kết nối với Chúa hay sao? 하나님이 얼마든지 우리에게 힘을 주실 수 있어요. Và Đức Chúa Trời Ngài có thể ban sức cho chúng ta bao nhiêu cũng được 그러니까 ạ. 우리가 강한 자거든요. Vậy nên là chúng ta là người mạnh ạ. 마땅히 Vậy nên hiển nhiên 연약한 자를 도와줘야 됩니다. phải giúp đỡ những người yếu ạ. 그 도와주는 것 중에 하나가 전도잖아요. Và một trong những cái cách giúp đỡ cho những người yếu đó là truyền giảng mà đúng không ạ? 한 사람이 태어나서 죽을 때까지 Cho đến khi một người từ lúc người đó được sinh ra cho đến tận khi người đó chết đi ạ. 그 사람은 무엇을 위해 살아야 됩니까?
한 사람이 태어나서 죽을 때까지 그 사람은 무엇을 위해 살아야 됩니까? Một người được sinh ra rồi cho đến khi chết đi thì người đó phải sống vì điều gì ạ? 하나님이 보실 때 그 인생에게 원하는 것이 무엇일까요? Điều mà Đức Chúa Trời mong muốn ở cuộc đời của người đó là gì ạ? 네? 어떻게 생각하세요? Mọi người nghĩ thế nào ạ? 한 사람 태어났어요. Một người đã được sinh ra rồi, 그 어린 시절을 보내고 cũng đã trải qua cái khoảng 학창 thời gian 시절을 thơ ấu 보내고 rồi, cũng trải qua cái thời gian là học sinh rồi, 자기 인생을 준비해서 살아갑니다. rồi cũng chuẩn bị để sống cuộc đời của mình ạ. 그 인생 속에서 뭐가 돼야 됩니까? Và trong cái cuộc đời đó thì phải có cái gì ạ? 구원받아야죠. Phải có việc là nhận được sự cứu rỗi đúng không ạ? 네? 하나님이 원하시는 건 딱 한 가지밖에 없어요. Trong cuộc đời của một con người đấy chỉ có đúng một điều mà Đức Trời mong muốn ở người đấy, đó chính là việc nhận được sự cứu 그 rỗi. 사람이 얼마나 많은 돈을 벌고 얼마나 크게 성공하고 Dù người đó có kiếm được nhiều tiền biết bao nhiêu, rồi có thành công biết bao nhiêu, 하나님 보실 때 그게 크게 중요할까요? thì dưới mắt của Đức Trời những cái điều đó nó có lớn lao không ạ? 그건 그 사람이 중요하게 생각하는 것이고 Những cái điều đó chỉ có cái người đấy nghĩ là điều quan trọng thôi. 하나님이 원하시는 것은 딱 한 가지밖에 없습니다. Chứ cái điều mà Đức Trời mong muốn ở người đấy chỉ có đúng một điều duy nhất ạ. 구원받아야 된다고요. Đó là phải nhận được sự cứu rỗi ạ. 구원받은 인생이 성공한 인생이에요. Cuộc đời nào nhận được sự cứu rỗi thì cuộc đời đó mới trở thành cuộc đời thành công ạ. 구원받은 사람이 인생의 목적을 이룬 사람입니다. Người nhận được sự cứu rỗi là người đã hoàn tất được cái mục đích sống của mình ạ. 그리고 우리는 Chúng ta thì sao ạ? 구원을 받았잖아요. Chứ phải chúng ta đã nhận được sự cứu rỗi rồi hay sao? 우리는 성공한 사람이에요. Thế nên chúng ta là những người thành công rồi ạ. 내 인생은 왜 이럴까? 한탄하시면 안 됩니다. Chứ chúng ta không được thân trách phận là tại sao cuộc đời của tôi lại khổ như thế này? 나는 왜 이렇게 부족한 게 많을까? Rồi tại sao tôi lại thiếu thốn nhiều điều như thế này? 그렇게 하시면 안 돼요. Chúng ta không được có thân trách phận như vậy ạ. 그러면 하나님 슬퍼하십니다. Nếu như mà chúng ta than thở như thế vậy thì Chúa sẽ buồn đấy ạ. 우리는 성공한 사람이에요. Chúng ta là những người đã thành công rồi ạ. 구원 받았잖아요. Chẳng phải chúng ta đã nhận được sự cứu rỗi rồi hay sao? 지금 죽어도 Dù ngay cả bây giờ chết đi ạ, 네, 천국에 올라갑니다. 천국에. chúng ta cũng lên được thiên đàng. 네. 천국에 우리 자리가 있어요. Ở trên thiên đàng thì có chỗ của chúng ta rồi ạ. 그리고 하나님이 준비하신 면류관이 있어요. Và có cái mão triều thiên vinh quang mà Đức Trời đã chuẩn bị sẵn cho chúng ta. 지금 금값이 많이 올랐는데 Bây giờ thì dạo này giá vàng đang tăng lên rất cao đúng không ạ? 그 우리 천국에 있다니까요. 면류관, 금 Nhưng 면류관. mà cái mão triều thiên bằng vàng của chúng ta là đang ở trên thiên đàng đấy ạ. 그러니까 우리가 성공한 사람들이고 우리가 인생의 목적을 이룬 사람들이고 Và chúng ta là những người thành công và chúng ta là những người đã thành được cái mục tiêu sống của mình, 우리가 강한 사람들이에요. mục đích sống của mình, và 그러니까- chúng ta là những người mạnh ạ. 당연히 도와줘야 되는 거예요. Vậy nên là hiển nhiên là chúng ta phải giúp đỡ người khác ạ. 왜 전도가 어렵냐면 Tại sao việc truyền giảng lại khó ạ? 그 사람들이 도움 필요 없으니까 그렇죠. Bởi 원하지 않으니까. vì những người đấy người ta 구원받지 못한 사람들은 전도 받는 것을 원치 않잖아요. Bởi vì những người chưa nhận được sự cứu rỗi thì họ không muốn được truyền giảng ạ. 그러니까 전도가 어렵죠. Vậy nên là việc truyền giảng mới khó ạ. 도움을 원하는 사람들에게 인도하는 거는 너무 쉽잖아요. Đối với những người nào mà kiểu muốn nhận được sự giúp đỡ thì cái việc dẫn dắt để truyền giảng cho người đó thì dễ mà đúng không ạ? 원하지 않으니까 어렵죠. Nhưng mà bởi vì người ta không muốn nhận được sự giúp đỡ nên là khó ạ. 그런데 해야 되잖아요. Nhưng mà dù người ta không muốn thì mình vẫn phải làm ạ. 원하게 만들어 주는 거예요. Mình phải làm sao để cho người ta trở nên muốn ạ. 그러니까 전도 집회가 그렇죠. Hội thảo kinh thánh là như vậy đúng không ạ? 답만 이야기하면 쉬워요. Nếu mà chỉ nói cho biết trước đáp án thì dễ thế ạ. 답은 토요일 날 나와요. 답이 하루에 나와요. 예수님 나와요. Đáp án á, thì đến thứ bảy là có đúng không ạ? Trong một buổi là ra ngay được đáp án rồi ạ. 그런데 월요일부터 금요일까지 뭐 하는 거예요? Nhưng mà từ thứ hai cho đến thứ sáu là làm gì vậy ạ? 다 문제 얘기하는 거잖아요. Là đều nói hết về những cái vấn đề đúng không ạ? 우리 인생에 문제가 있습니다. Vấn đề cuộc đời của chúng ta có vấn đề này. 또 하나님이 계십니다. 하나님 계시면 어떤 문제가 있습니까? Rồi có Đức Chúa Trời, và khi mà có Đức Chúa Trời thì có những cái vấn đề gì? 또 우리 죄가 있기 때문에 Rồi bởi vì chúng ta có tội lỗi 또 심판이 있고 지옥이 있고 nên là có sự phán xét và có địa 다 ngục. 문제 얘기하는 거거든요. Trong 5 ngày đó thì đều nói về những cái vấn đề đúng không ạ? 문제를 모르니까 문제 알려주는 거예요. Bởi vì họ đang không biết vấn đề là gì nên mình cho họ biết được cái vấn đề ạ. 그게 어렵잖아요. Cái điều đó thì khó. 근데 그런데 해야죠 우리가. Nhưng mà dù vậy chúng ta vẫn phải làm ạ. 문제를 인식시켜 주는 거예요. Chúng ta phải giúp cho họ nhận thức được rằng họ đang có vấn đề. 왜 우리가 강한 사람이기 때문에 그렇습니다. Bởi vì chúng ta là người mạnh nên là như thế. 아직은 모르죠. Hiện tại thì chúng ta chưa biết đúng không ạ? 지금은 귀찮겠죠. 전도 받으면 귀찮겠지. Bây giờ thì chúng ta cảm thấy là cái việc truyền giảng thì phiền toái. 우리도 그랬잖아요. Chúng ta cũng đã từng như vậy mà còn gì. 누가 우리를 전도하려고 그러면
우리가 좋아했습니까? Bây giờ thì họ cảm thấy cái việc truyền giảng cho họ là phiền toái đúng không ạ? Chúng ta cũng vậy rồi, trước kia khi mà ai truyền giảng chúng ta có thích không ạ? 저도 친구가 1년을 전도했는데요, 저를. Thầy cũng vậy, trường hợp của thầy cũng vậy, bạn của thầy đã truyền giảng 1 năm ạ. 너무 싫더라고요. Mà lúc đấy thầy cảm thấy rất là ghét ạ. 그러니까 말씀을 듣기까지 1년 걸렸습니다. Thế cho đến khi mà thầy nghe bài giảng là mất 1 năm. 예. 그 전도가 당장 되는 게 아니죠. Thế cái việc truyền giảng không phải là một phát được ngay ạ. 예. 당연한 겁니다. Đó là điều hiển nhiên ạ. 나도 그렇게 했었는데요. Bởi vì chính mình cũng đã như vậy ạ. 그래서 이 바울 사도처럼 Thế nên giống như sứ đồ Phaolô ạ, 순종하는 사람, cái người vâng phục ạ, 또 도울 마음이 있는 그 사람이 và cái người mà có tấm lòng muốn giúp đỡ người khác 루디아를 만나게 됩니다. thì sẽ gặp được Lydia. 우린 반드시 루디아를 만나야 돼요. Chúng ta nhất định phải gặp được Lydia. 그리고 루디아를 만날 수 있습니다. Và chúng ta có thể gặp được Lydia. 예. 그러면은 Nếu vậy thì ạ, 그 루디아가 교회에 들어오면요, khi mà Lydia đó vào trong hội thánh ạ, 예. 교회가 크게 성장합니다. thì hội thánh sẽ được tăng trưởng mạnh ạ. 예. 한 사람 필요한 거예요. 한 Cần 사람. một người ạ. 한 사람이 주님 앞에 바쳐지면은, 드려지면은 Khi một người dâng chọn mình lên cho Chúa 반드시 많은 열매를 맺게 돼 있습니다. thì chắc chắn sẽ kết ra nhiều trái. 한 알의 밀이 땅에 떨어져 죽으면 Nếu mà hạt lúa mì rơi xuống đất và chết đi ạ, 많은 열매 맺는다고 그랬죠? thì nó sẽ kết ra nhiều quả đúng không ạ? 죽는다는 것은 Chết đi ở đây ạ, 죽는다는 얘기예요. có nghĩa là giao phó cuộc đời của mình lên cho Chúa đấy ạ. 그 하나님께 자기 인생을 맡겼으니까 그 사람은 뭐 하겠어요? 순종하는 거예요. Bởi vì đã giao phó cuộc đời của mình lên cho Chúa rồi, vậy thì bây giờ mình làm gì? Mình chỉ vâng phục thôi đúng không ạ? 근데 안 죽으면 어떻게 돼요? Nhưng mà nếu như mà không chết thì sao ạ? 한 알 그대로 있다 그랬잖아요. Không chết thì một hạt đó nó vẫn chỉ là một hạt thôi ạ. 그 말은 싹도 틔울 수 없고 Người đó có nghĩa là cái hạt đấy nó cũng không thể nảy mầm ạ. 싹이요 이삭이요 곡식이라고 했잖아요. Trong sách 싹, Kinh Thánh thì isak, có nói 곡식. là hạt giống ạ, nảy mầm rồi thành chỗ bông và kết hạt đúng không ạ? 근데 한 알 그대로 있으면은 Nếu như mà cái hạt đấy nó chỉ vẫn còn nguyên một hạt như vậy, 이게 이제 살아있는 씨일 수 있지만은 생명이 있을 수 있지만 mặc dù cái hạt này nó có thể là cái hạt mang sự sống ạ, 성장도 없고 nhưng mà cũng chẳng có sự phát triển, 열매도 없잖아요. cũng không có quả gì đúng không ạ? 그렇잖아요. Chẳng phải vậy hay sao? 오늘 루디아를 찾는 그 내용을 좀 생각해 봤습니다. Ngày hôm nay chúng ta đã cùng nhau suy nghĩ về cái nội ra Lydia. 예, 루디아를 발견하는 것이 Việc mà phát hiện ra Lydia 예, 우리가 해야 되는 일인데 là việc mà chúng ta cần phải làm ạ. 일단은 인내해야죠, 인내. Trước hết là chúng ta phải kiên nhẫn đúng không ạ? 예. 오랜 시간이 걸릴 수 있습니다. Có thể là mất nhiều thời gian ạ. 10년이고 20년이고 Có thể là mất 10 năm, 20 năm. 아무 변화가 없을 수도 Hoặc 있습니다. là có thể là chẳng có một sự biến đổi gì xảy ra. 그 변화를 견뎌야죠. Nhưng mà chúng ta cần phải trải qua tốt cái khoảng thời gian 그런데 đấy. 그 변화 없는 그 기간은 헛되지 않습니다. Nhưng cái khoảng thời gian không có sự biến đổi đó, nó không phải là cái khoảng thời gian hư không đâu ạ. 그 기다리는 시간도 하나님 계획 안에 들어가 있고요. Bởi vì trong cái khoảng thời gian chúng ta chờ đợi đó cũng nằm trong kế hoạch của Đức Chúa Trời rồi ạ. 예, 하나님이 가만히 계시는 게 아닙니다. Chứ không phải Đức Chúa Trời không làm gì cả đâu ạ. 예, 하나님 준비하고 계십니다. Mà Đức Chúa Trời Ngài đang chuẩn bị ạ. 그리고 기도하고 말할 때 Và khi chúng ta cầu nguyện rồi nói ra 루디아를 발견하죠. thì chúng ta sẽ phát hiện ra Lydia đúng không ạ? 그리고 Rồi 순종하는 사람, người vâng phục ạ, 또 도울 마음이 있는 사람, người có tấm lòng muốn giúp đỡ ạ. 전도하고 있는 사람이죠. Tức là người đang truyền giảng đúng không ạ? 예, 그 사람이 루디아를 발견하는 Thì 거예요. người đó sẽ phát hiện ra được Lydia. 주님께서 루디아의 마음을 열어주셨어요. Chúa đã mở lòng của Lydia ra đấy ạ. 그렇게 나오잖아요. Trong sách Kinh Thánh đã nói như thế ạ. 예, 주님이 열어주시는 거예요. Chúa mở lòng Lydia. 우리 인간적인 방법도 당연히 총동원이 돼야 되겠지만 Mặc dù chúng ta cũng cần phải tổng động viên hết tất cả mọi cách của con người, 절대 그것으로 nhưng mà tuyệt đối không phải chỉ với những cách ấy 전도되는 게 아니죠. mà truyền giảng được đâu đúng không ạ? 예, 하나님의 도우심이 필요한 겁니다. Mà nhất định cần phải có sự giúp đỡ của Đức Chúa Trời. 하나님이 도와주셔야 돼요. Đức Chúa Trời phải giúp đỡ cho thì mới được ạ. 그러면 합당하게 살아야지만 하나님 도와주시죠. Thế thì mình phải sống đúng đắn, xứng đáng thì Đức Chúa Trời mới giúp đỡ cho đúng không ạ? 그렇잖아요. Chẳng phải vậy hay sao? 우리의 간절함이 Cái sự khao khát của chúng ta 상달이 돼야지만 phải tương xứng ạ, 하나님 thì 도와주시잖아요. Đức Chúa Trời mới giúp đỡ ạ. 이 성경에 보면은 Ở trong sách Kinh Thánh ạ,
이스라엘 백성이 부르짖는 내용이 나오고 có cái nội dung mà dân chúng Israel kêu cầu ạ. 하나님이 기억하셨다라는 내용이 나와요. Và Đức Chúa Trời nhớ đến cái lời kêu cầu của họ. 부르짖으니까 하나님이 기억하셨다. Bởi vì họ kêu cầu nên Đức Chúa Trời nhớ đến ạ. 부르짖을 때까지 기다리는 거예요. Tức 하나님이. là Đức Chúa Trời chờ đợi cho đến khi họ kêu cầu đấy. 그러니까 부르짖는 게 Vậy nên cái việc kêu cầu ở đây 간절한 기도잖아요. 기도. chẳng phải là cái lời cầu nguyện khao khát hay sao? 그 하나님을 움직인다니까요. Và cái 하나님. lời cầu nguyện đấy sẽ khiến Đức Chúa Trời dịch chuyển ạ. 하나님을 움직인다니까요. Khiến cho Đức Chúa Trời di chuyển đấy ạ. 자, 그 영상을 하나 보여드리려고 하는데요. Thầy sẽ cho mọi người xem một cái đoạn video. 이 호주에서 Ở 한 사람이 평생을 전도를 했답니다. ở bên Úc ạ, đã có một người đã truyền giảng 예. suốt đời của mình ạ. 이 사람이 세 마디를 가지고 전도를 했는데, Và người này thì đã đem theo 3 câu để truyền giảng ạ. 예. 그래서 이 구원 받으셨냐고 이렇게 물어보는 건데요. Vậy nên là người này thì khi mà đi truyền giảng thì có hỏi là anh đã nhận được sự cứu rỗi chưa? 예. 근데 노인이 될 때까지 Và cho đến tận khi mà người này già đi ạ, 예, 열매가 별로 없어가지고 thì 실망스러운 삶을 살고 있었대요. thì cũng không có kết ra một cái trái nào cả. Thế là mà nghe nói rằng ông đã sống một cái suốt cuộc đời truyền giảng như vậy mà không có trái nên ông đã cảm thấy rất là buồn tẻ. 그런데 놀라운 일이 발생을 하는데, Tuy nhiên đã có một cái sự việc đáng kinh ngạc đã xảy ra. 이 사람의 전도를 받고 고국으로 돌아갔던 많은 사람들이 있잖아요. Tức là có nhiều người nhận được cái sự truyền giảng từ người này, rồi sau đó được sự cứu rỗi và trở về quốc gia của mình. 그런데 고국으로 돌아가서 Rồi khi mà cái người đó trở về quê hương, 이게 구원을 받은 거예요. 구원을. tức là 이 호주에서 전도받은 것을 계기로 해서 그 나라에서 각자 나라에서 구원을 받기 시작했습니다. tức là lúc mà cái người này truyền giảng cho những người đấy thì chưa có kết quả gì đúng không ạ? Nhưng mà khi những người đấy trở về lại quê hương của họ thì những người đó thông qua cái sự truyền giảng của người này như vậy thì trở về quê hương đã nhận được sự cứu rỗi và họ lại tiếp tục truyền giảng ở quê 그래서 hương của họ. 그거를 계산을 해보니까 Và khi mà người ta đã thử thống kê lại con số á, 14만 6천 명인가 구원을 받은 거예요. 이 thì 사람의 전도를 통해서. 146.000 người đã nhận được sự cứu rỗi bởi người này đã truyền giảng cho họ. 한번 보시죠. Chúng ta cùng xem nhé. 소리 안 나네. 내 걸로 할까? 됐어요. 아니 상관없어요. 여기 위에 나와요. 아니 교수님 걸로 할까요? 다시. 보이나요? 잠시만요. 제가 다시. 이게 아니 좀 화면이 좀 작아가지고 이거 이렇게 하면 돼요. 비율만 맞추면 이거 비율. 이렇게 하면 돼. 나와요. 비율. 아니 그렇게 하면 안 나와요?
A number of years ago, in a Baptist church in Crystal Palace in southern London, the Sunday morning service was closing, and a stranger stood up at the back, raised his hand, he said, "Excuse me, Pastor, can I share a little testimony?" The pastor looked at his watch, he said, "You've got 3 minutes." And this man proceeded. Now this London preacher flew back to the UK and was speaking at the Keswick Convention in the Lake District. And he threw in these 3 testimonies. At the close of his teaching session, 4 elderly pastors came up and said, "We got saved between 25 and 35 years ago, respectively, through that little man on George Street giving us a tract and asking us that question." He then flew the following week to a similar Keswick Convention in the Caribbean, to missionaries. And he shared the testimonies. At the close of his teaching session, 3 missionaries came up and said, "We got saved between 15 and 25 years ago, respectively, through that little man's testimony and asking us that same question on George Street in Sydney." Coming back to London, he stopped outside Atlanta, Georgia, to speak at a Naval Chaplains Convention. Six months later, flew to do a convention for 5,000 Indian missionaries in a remote corner of northeastern India. And at the end, the Indian missionary in charge, a humble little man, took him home to his humble little home for a simple meal. And he said, "How did you, as a Hindu, come to Christ?" He said, "One bout of diplomatic service took me to Sydney. And I was doing some last-minute shopping laden with parcels of toys and clothing for my children, walking down George Street. And this courteous little white-haired man stepped out in front of me, offered me a pamphlet, and said, 'Excuse me, sir, are you saved? If you die tonight, are you going to heaven?'" The splendor of the King, clothed in majesty. I do. His name is Mr. Genord, but I don't think he does it anymore. He's too frail and elderly. Joy, he wraps himself in light, and darkness rise too high, and trembles at his voice, trembles at his voice. How great is our God? Sing with me, how great is our God? And all will see how great is our Margarita did a little count. That's 146,100 people. That simple little nobody except a little group of Baptists in southern Sydney knew about Mr. Genord. But I'll tell you, his name was famous in heaven. 네, 되게 감동적이죠? 자막 다 읽으셨어요? Mọi người đọc hết được cái phụ đề chưa ạ? 그래서 우리가 열매가 없더라도 Cho dù là hiện tại chúng ta chưa có trái đi chăng nữa 실망하지 마시고 thì cũng mong là chúng ta không có thất vọng, 계속하면 됩니다. cứ tiếp tục là được. 계속하시면 돼요. Tiếp tục. 실망하지 않고 계속하는 것이 중요합니다. Nói chung là không thất vọng mà cứ tiếp tục truyền ra là điều quan trọng ạ. 하나님이 정하신 때가 되면 반드시 이루어집니다. Bởi vì khi đến thời điểm mà Đức Trời đã định ra, đến thời điểm của Đức Trời thì mọi việc nhất chắc chắn sẽ được xảy ra. 네, 기도하겠습니다. Chúng ta cùng cầu nguyện ạ.
주님 감사드립니다. Chúa ơi, chúng con dâng lời cảm tạ Chúa. 죄 많은 저희들을 구원하시고 Chúa đã cứu rỗi lấy những tội nhân nhiều tội lỗi như chúng 이 con. 귀한 교회 안에 신겨 주신 것 감사드립니다. Và cảm tạ Chúa vì Ngài đã gieo chúng con vào trong hội thánh của Chúa. 주님 하루하루 저희들이 주님을 위해서 살아가고 있습니다. Chúa ơi, mỗi ngày chúng con đều sống vì Chúa. 때로는 많은 열매가 없어서 실망될 때도 있습니다. Đôi khi nhiều lúc không kết được trái thì chúng con cũng thất vọng. 그러나 주님이 정하신 그 때가 되면 열매 맺을 것을 기대하고 주님께 감사를 드립니다. Tuy nhiên chúng con chờ đợi đến cái thời điểm của Chúa, nhiều trái sẽ được kết ra và chúng 주님 con cảm tạ 우리가 그 Chúa. 날까지 또 실망하지 아니하고 계속 주의 일에 힘쓸 수 있도록 도와주시옵소서. Chúa nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ chúng con để cho đến thời điểm của Chúa đấy được diễn ra thì chúng con không có thất vọng hay nản lòng. 주님 하노이 지역에도 루디아와 같은 사람을 보내주시고 Chúa nguyện xin Chúa Ngài cũng sai những người giống như Lydia đến Hà Nội. 또 그 사람을 통해서 귀한 하나님의 역사가 나타날 수 있도록 도와주시기 원합니다. Chúa giúp đỡ để thông qua người ấy thì công việc cứu rỗi của Chúa sẽ càng được bày tỏ hơn nữa. 주님 베트남 학예 수양회가 얼마 남지 않았습니다. Chúa ơi, hội thảo kinh thánh mùa hè ở Việt Nam không còn bao lâu nữa là sẽ diễn ra. 주님 저희들 도와주시고 Xin Chúa hãy giúp đỡ chúng con. 이번에 많은 영혼들 보내주셔서 귀한 천국 잔치가 될 수 있도록 도와주시옵소서. Chúa giúp đỡ để dẫn dắt được nhiều người mới đến tham gia hội tu dưỡng mùa hè năm nay và thông qua đó Chúa cũng làm việc để có nhiều người nhận được sự cứu rỗi. 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Chúng con thành tâm cầu nguyện nhân danh Chúa Giêsu Christ. Amen.